Thank you.
Chờ mấy cái ngồi chứ. Mệt lắm. Chị, thưa chị. Cái này ạ. Ngon à? Ừ. Nhưng hơi nhỏ này. Hơi bị chiên. Ừ. Chưa quen đất. Mẹ con vừa ăn mất mấy quả. Thế mà không bảo nè. Ở trên tôi nghĩ không nên chứ. Tưởng không có ăn. Nước quá. Trưa này phải nắng nhiều nó mới ngọt. Càng nắng nó càng ngọt. Mưa nhiều quá nó bị nhạt đi. Trăm mưa. Hôm trước có được hạn mưa nào không? Vân nha. Ừ.
này trên kia.